Tôi không giỏi về việc diễn đạt bằng lời, nên không biết bắt đầu từ đâu. Chắc tôi phải bắt đầu từ khoảnh khắc mà mọi chuyện bắt đầu. Do lớn tuổi, bộ râu của tôi dần cứng đi, nó còn khá ngắn. Nhưng mỗi sáng, chúng đều được cạo sạch bằng một lưỡi dao thẳng. Quá trình này đòi hỏi một bàn tay vững vàng. Vì vậy mà nghi thức này trở thành phép thử cho sự tỉnh táo thông suốt thần trí của bản thân. Điều này rất cần thiết, giúp tôi chắc chắn mình hoàn toàn tỉnh táo và bình tĩnh. Thiết nghĩ với tầm quan trọng của công việc, tôi thà bị tìm thấy chết gục trên bồn dừa vì lia nhầm lưỡi dao vào cổ, còn hơn là bắt đầu ngày mới mà không chắc mình đã chuẩn bị tươm tất hay chưa. Cho tới tận giờ, tôi luôn cạo râu sạch sẽ, dù phải đối mặt với chuyện gì đi nữa. Tôi tin rằng mình không được trả tiền đầy đủ. Nếu là tôi, thì bạn cũng nghĩ vậy. Nhưng các khách hàng sẵn lòng trả giá bằng mọi thứ họ có, và tôi được phép giữ lại tất cả. Nghe có vẻ căng thẳng nhỉ, giống một tên cướp, nhưng mà... Không, tôi không phải cướp có vũ trang đâu. Tôi là một thầy trừ tà. Hẳn là bạn đã kịp mường tượng ra dáng vẻ ấy rồi. Một người đàn ông 50 tuổi trong trang phục linh mục công giáo với một bộ mặt ù rũ sầu thảm. Tôi không hề đề cao bản thân đâu. Nhưng điều thứ nhất, tôi mới 26 tuổi. Và thứ hai, tôi theo chủ nghĩa vô thần. Theo kinh nghiệm của tôi, niềm tin có thể dẫn đến hậu quả đáng sợ. Vì lý do đó mà tôi ráng tránh xa các chủ đề tôn giáo, xa nhất có thể. Bạn có thể nghi ngờ rằng tôi phải phụ thuộc vào vài loại máy móc công nghệ tiên tiến khi không sử dụng tới quyền năng của Chúa, nhưng điều đó thật nực cười. Thiết bị của tôi khá đơn giản. Một máy thu sóng âm nhỏ gọn để ghi lại và phát hiện những tiếng thì thầm ma quái, một máy ảnh Polaroid cũ có đèn flash để chụp ảnh tức thì, đèn pin và máy quay phim mini tôi thường sử dụng để thiết lập quan sát từ căn phòng khác. Tôi trông giống một blogger hơn là một thầy trừ tà nhỉ. Tôi cũng không thường xuyên gặp quỷ lắm. Hầu hết là những con ma chất chứa nhiều hận thù. Hoặc nếu tôi đen đủi, đó sẽ là một linh hồn xấu xa đã cư ngụ trong ngôi nhà. 4 trong số 5 khách hàng của tôi tình cờ trở thành chủ nhân một căn hộ đã bị ám bởi người từng sống ở đó rất lâu về trước. Điều đầu tiên tôi hỏi họ, tại sao các người không thể rời đi? Ma quỷ thường có ràng buộc với nơi chúng ám. Chúng giống mèo ở phương diện đó, trừ khi mang mối hận thù cá nhân, bạn sẽ không bị bám đuôi khi dọn ra. Đề nghị này có thể ảnh hưởng đến công việc của tôi, nhưng tôi chỉ còn cách duy nhất để lảng tránh những nỗi đau. Thông thường, câu trả lời là họ đã thừa hưởng nơi đây, hoặc có vấn đề về tài chính, hoặc đơn giản là họ cảm thấy vậy. Sau khi xong xuôi phần câu hỏi dạo đầu, tôi sẽ đi sâu hơn để hiểu rõ về thứ mà tôi sắp phải đương đầu. Đây, bắt đầu là phần thú vị nha. Họ kể tôi nghe về những cơn ác mộng, tiếng bước chân vọng ra từ những căn phòng trống, lời thì thầm mà những đứa trẻ nghe thấy trong đêm khuya, và phổ biến nhất, cảm giác có người liên tục dõi theo, ngay cả khi họ ở một mình. Nếu thực thể quỷ dị đó đủ mạnh, nó có thể tự biểu thị theo nhiều cách khác, chẳng hạn như để lại vết xước trên cửa, lật tung mọi thứ và thậm chí xuất hiện dưới bóng dáng hữu hình. Những dấu hiệu này cho thấy tôi còn đang trong giai đoạn vui vẻ, không phải vui vẻ theo nghĩa thông thường. Càng có nhiều quyền lực đối với ngôi nhà và người sống dưới nó, càng khó để đuổi chúng trở về nơi đầu tiên. Có vài loại sinh vật tồn tại ở thế giới khác. Đầu tiên là hồn ma của kẻ chết trong khắc nghiệt và khổ đau, hoặc linh hồn hận thù đã neo đậu vào thế giới này cùng mối căm hờn với ai đó. Chúng tương đối phổ biến, không nổi bật lắm. Thông thường, họ bị ràng buộc với nơi họ sống. Tiếp theo là thứ ma quỷ trong truyền thuyết dân gian. Bạn sẽ bất ngờ bởi bao nhiêu thứ huyền bí bà kể khi còn bé. Chúng đều có thật đấy. Một vài trong số chúng cũng khởi điểm từ con người. Phần còn lại thật khó miêu tả hay đặt tên. Hầu như là sản phẩm của những gã pháp sư say mê thế giới tưởng tượng. Tôi đã xử lý các linh hồn chứa nhiều sự hận thù, xuất hiện trong dân gian và tất cả các loại ma ám. Nhưng những trường hợp nổi bật nhất là khi thực thể tấn công trực tiếp con người. Đây là những sinh vật đáng sợ và mạnh mẽ nhất mà tôi đã phải đối mặt, bởi thay vì tạo dựng nỗi kinh hoàng, thì chúng chọn gặm nhấm nỗi đau mà chúng có đủ sức mạnh để gây ra. Chuyến đi chỗ khác cũng chẳng làm mọi việc khá khẩm hơn nếu bạn đã bị chỉ định làm nạn nhân. Chúng rất kiên trì bám theo bạn mọi nơi cho tới khi thỏa mãn, vì một khi bạn đã bị đánh dấu, sự ám ảnh duy trì ngày càng tăng.
Một gia đình đã bị đeo bám bởi một linh hồn như vậy từ Campuchia cho tới tận bây giờ. Khi tôi đã trục xuất nó, họ vẫn bị đánh thức hàng đêm bởi tiếng la hét kinh hoàng. Đám trẻ không muốn bị ôm chặt cứng lúc ngủ với một bàn tay lạnh ngắt đầy ám ảnh. Tôi thường trấn an khách hàng rằng điều duy nhất đáng sợ chính là bản thân nỗi sợ vì cảm xúc tiêu cực mới chính là thứ bọn ma quỷ thèm muốn. Đó là nguồn năng lượng của chúng, khao khát được nhấm nháp nỗi sợ đủ mạnh để khiến chúng tồn tại, khiến ta tự mình làm những điều kỳ quái. Nhưng thường thì khách hàng đã quá hoảng loạn sau trải nghiệm siêu nhiên trước khi nhận lời khuyên nghiêm túc về phía tôi, và tôi cũng cảm thông với những trái tim nhỏ bé đang run rẩy này. Thế giới tươi đẹp đã vụn vỡ bởi phần tăm tối ẩn sâu, khiến họ mãi mãi không bao giờ quên nỗi sợ hãi nguyên thủy của mình. Đó là những nỗi sợ ẩn khuất trong bóng tối. Sau khi xác định được mối đe dọa, đã đến lúc bắt tay vào việc. Ma thường hoạt động nhiều hơn vào ban đêm, có một lý do chính đáng. Cho đến khi ta xua tan được bóng tối bằng ánh sáng của tri thức, đêm đen là thứ con người chưa thể làm chủ, và tâm trí chúng ta dễ dàng bị thương tổn nhất. Nói cách khác, đây là thời điểm tốt nhất để đón đầu những vị khách ở thế giới khác. Đó cũng là lúc tôi hành động. Tôi đến vài giờ trước nửa đêm, mọi thứ phải thật tươm tất. Như một thợ săn giỏi, tôi luôn khảo sát môi trường và đặt bẫy trước khi theo đuổi con mồi. Cần phải có một cuộc đối đầu trực tiếp, theo như tôi gọi, nên khách hàng nên ở lại trong suốt quá trình. Họ đã bị ảnh hưởng bởi thực thể, dễ dàng tấn công, trở thành mục tiêu hoàn hảo. Tôi đặt camera trong các phòng khác, đổ bột lên tường và sàn nhà để phát hiện chuyển động và bật máy thu âm. Ngoài việc phát hiện chuyển động huyền bí, các thiết bị này còn hoạt động như một mồi nhử. Không vị khách nào có thể bỏ qua cơ hội dọa nạn nhân qua ống kính. Nếu tôi không phá hủy tất cả các bức ảnh, giờ tôi có thể đã sở hữu một album ảnh trực diện. Tôi phải chia sẻ thật lòng về những cuộc chiến với thế giới bên kia. Cơ thể này còn tiết lộ nhiều hơn một cây bút. Cánh tay và vai tôi sẽ mãi mãi tím bầm ở những nơi mà Krasnu, linh hồn xấu xa dưới hình dạng một người phụ nữ, đã cố gắng siết cổ tôi bằng đám ruột treo lòng thòng trên cổ. Giọng nói của tôi sẽ mãi mãi trầm đục khàn khàn từ lúc tôi phải chịu đựng cái lạnh để cứu một cô gái khỏi Nix, kẻ đã cố gắng dìm cô ấy xuống một hồ nước đóng băng. Vết cắn gần cổ tôi, chiến tích, thuộc về con ma điên dại Nova, vẫn đôi khi đau và chảy máu sau 2 năm ròng, nhưng tôi mang theo những vết thương với niềm tự hào. Đây là huân chương của các cựu chiến binh trừ tà, cho biết rằng tôi đã nhìn thấy tất cả và không bao giờ nao núm trước thử thách. Nói như vậy, không có nghĩa là việc đối mặt với một thứ mạnh, tới nỗi vượt ra ngoài thang đo 1 đến 10 là nhẹ nhàng. Đề nghị cuối cùng, nó không tiến triển tốt cho lắm. Tôi đã nhận được không chỉ một, mà hàng tá cuộc gọi từ các phụ huynh tại một thị trấn nhỏ, rằng con cái của họ đã lạc trong chuyến đi khám phá một căn nhà thương điên bị bỏ hoang. Rõ ràng, mọi người đều tin rằng nơi này đã bị ám. Tất nhiên, lời giải thích huyền bí cho sự mất tích của chúng không phải là ưu tiên hàng đầu. Nhưng ngay cả khi cảnh sát đã vào cuộc, vẫn có một số đứa trẻ không hề quay trở lại. Ban đầu, tôi không đồng tình với quan điểm này. Có thể đây là tác phẩm của một kẻ giết người hàng loạt, người mà tôi chẳng thể trang bị đủ tốt để đối phó. Nhưng rồi, một phụ huynh vô cùng tuyệt vọng đã rất kiên trì, trả tiền hào phóng. Vậy nên cuối cùng, tôi đã đồng ý xem xét vấn đề đó. Tôi đến nhà thương điên vào ban ngày để kiểm tra vài thứ, nhưng vẫn ở lại dù màn đêm đã buông xuống. Vì một số lý do, tôi không thể thoát được. 8 giờ, tôi vẫn lang thang trên dãy hành lang vô tận để tìm kiếm lối ra. Các tấm lưới chắn cửa sổ chẳng chịu nhúc nhích một chút nào. Tôi không biết điều gì tệ hơn nữa, hoặc điều trong phạm trù công việc của tôi cuối cùng cũng đến và tôi phát điên. Hoặc, vì vậy, giờ đây tôi ngồi viết mọi điều để giữ cho tâm trí khỏi bị xâm chiếm. Tôi cần giữ đầu óc thông suốt vì đã cảm nhận được nhiều thứ đang hướng về phía tôi, giống như những con thiêu thân hướng về ánh sáng. Lần đầu tiên trong đời, tôi ngờ rằng mình có thể sợ hãi. Dường như ngay cả tôi cũng sắp được chứng kiến một điều chưa hề biết tới. Có vẻ như đêm nay sẽ thật là dài đây. Ngày 22 tháng 9, năm 2013. Giờ đang là ban ngày, nên tôi có thể tạm lấy lại hơi thở. Phải thừa nhận rằng tôi khá hối tiếc khi đồng ý tiếp nhận trường hợp này.
Khi mới tới đây, tôi chỉ nghĩ nơi đây hẳn đã bị ám, nhưng không, nó hoàn toàn bị chiếm hữu. Nói nó là vật thể sống cũng được. Thật ra, nó là lãnh địa của chết chóc và điên loạn. Chúng bủa vây xung quanh, cố thâm nhập vào trí óc tôi, khiến tôi phải tập trung tất cả lý trí chỉ để giữ cho bàn tay khỏi run run khi viết những dòng này vào cuốn sổ ghi chép. Sức mạnh ý chí luôn là vũ khí tối thượng nhất. Mọi công cụ hỗ trợ khác chỉ giúp giao tiếp cùng ma quỷ. Chính con người mới, chính là thứ sẽ kết thúc tất cả. Bí quyết hành nghề của tôi không dựa vào những lời thần thánh suông, không đạn bạc hay tỏi, không bùa hộ mệnh, không phép thuật, không tia năng lượng. Sau khi xác định được mục tiêu, tôi sẽ yêu cầu mọi người một khoảng thời gian ngắn để trò chuyện cùng vị khách kia. Chúng không được chào đón, và chẳng ai sợ nó cả. Mọi phần mở đầu thường giống nhau. Cút ra khỏi đây, ngay. Xin đừng hiểu sai ý tôi. Không phải cứ tỏ ra thô lỗ thì con ma sẽ rời đi. Chúng đang bị đe dọa bởi cảm xúc nảy sinh từ nỗi sợ hãi, sự tức giận. Cơn thịnh nộ của con người, điều chúng rất hiếm khi đụng độ và có thể sẽ gây đau đớn. Hãy thử nhìn nhận thế này, khi mọi lý do tồn tại đều dựa trên bản năng đánh hoặc tránh của con người, việc bạn vẫn đứng vững mà không chạy trốn trong kinh hoàng sẽ khiến chúng bất lực. Bí quyết không phải thần chú bùa mê gì hết. Ước gì nó làm được vậy. Thỉnh thoảng tôi cần tung vài cú đánh để giành phần hơn trong cuộc tranh luận. Nghe có vẻ ngu ngốc buồn cười, vì ma quỷ chẳng phải lúc nào cũng có xác thịt hữu hình. Nhưng khi tới gần chúng, khi cái chết cứ trực chờ hút cạn lấy sinh khí, mọi thớ thịt trên người tôi đều dâng trào adrenaline, tỏa ra cơn thịnh nộ, đủ để mối liên kết của chúng với thế giới dần suy yếu rồi nhạt phai. Thực sự, tôi chưa bao giờ cảm thấy tràn trề sức sống hơn lúc cận kề cái chết. Tối nay, lần đầu tiên trong đời, tôi trốn chạy khỏi cuộc chiến. Đơn giản vì đây có là thằng ngu cũng nhìn ra được. Thêm một thằng như tôi bay vào thì cũng chẳng tài nào thắng nổi. Không thể thỏa hiệp với những thứ tồn tại nơi này. Chúng là nguồn cơn của sự nguyền rủa, được rèn giũa qua từng lời than thở vô nghĩa của linh hồn kẻ mất trí bị kẹt lại trong chính đầu óc mình. Họ không tồn tại vì ác cảm hay thù hận, chỉ đơn thuần là nỗi đau chất chứa trong sự điên loạn tột cùng. Động cơ của họ không rõ ràng, nhưng đó là toàn bộ thống khổ họ phải chịu đựng suốt đời. Tôi nên điều tra kỹ hơn về nơi này trước khi đến đây, vì bây giờ tôi không chắc điều gì khác sắp xảy ra, hoặc những gì có thể xảy ra ở đây sẽ đưa những sinh vật như vậy vào thế giới tương đối hợp lý của chúng ta. May mắn thay, nhiệm vụ của tôi là tìm những đứa trẻ rồi rời khỏi nhà thương điên, chứ không phải đày đọa các linh hồn, nên nếu đủ cẩn trọng tôi có thể vượt qua được. Đã 17 giờ kể từ khi tôi bước vào, nhưng chẳng có dấu vết nào của lũ trẻ. Như thể chúng chưa từng tới đây, không một vết chân trên nền nhà bụi bặm, không vật dụng cá nhân sơ sẩy làm rơi, không gì cả. Tôi thậm chí còn không chắc chắn mình đang ở đâu. Nơi này là một mơ hỗn độn vô nghĩa. Tôi đã đi bộ dọc theo tòa nhà hàng tiếng đồng hồ, thử tất cả các cửa, nhìn ra cửa sổ để tìm một số điểm mốc hoặc điểm tham chiếu, đi lên đi xuống các tầng, không có gì. Tôi mắc kẹt trong một chiếc kén khổng lồ, vẫn trở lại cùng một cái hành lang chết dẫm dù đã đi qua bao nhiêu ngã rẽ. Sự thật là tôi chưa bao giờ nghĩ điều này có thể tồn tại. Đây có phải là một ảo ảnh phức? Có phải họ đã kéo tôi vào chiều không gian quái dị, nơi được điều khiển bằng các quy tắc? Liệu đây có phải luyện ngục, địa ngục? Hay là tôi đang chết dần trong một căn phòng bẩn thỉu tồi tàn và tất chỉ là sản phẩm của trí óc bất bình thường của tôi? Làm ơn, hãy cho tôi câu trả lời. Tôi chỉ có thể mường tượng lũ trẻ đã sợ đến mức nào. Một phần trong tôi đồng ý rằng chúng phải trả giá khi làm điều không nên làm, và chúng sẽ được dạy một bài học. Nhưng hơn hết thảy, tôi thấy thương bọn nhóc. Không ai xứng đáng bị thế giới siêu nhiên chào đón như vậy. Không ai xứng đáng bị mắc kẹt trong một nhà thương điên. Tôi phải tìm chúng và sau đó nghĩ cách đưa chúng tôi ra. Đây không phải là lãnh thổ của con người. Tôi đã lưu lại quá lâu so với phép lịch sự thông thường rồi. Lũ trẻ có 5 đứa, Thomas, Sarah, Elliot và Daisy. Trước khi tới tôi đã nhận được ảnh chúng. Tất cả đều có vẻ rất hạnh phúc, tràn đầy hy vọng, ước mơ và hoài bão, sớm trở thành con người của xã hội và sống hết mình. Những tia nắng nhỏ. Và giờ cha mẹ chúng thậm chí chẳng biết có còn cái xác nào để chôn cất không. Tôi phải tìm được mấy đứa bé. Cuộc chiến này là gánh nặng riêng tôi sẽ chịu đựng nó.
ngay cả lúc này. Tôi không được quên mục tiêu của mình, phải tỉnh táo. Tay tôi vẫn không run, nhưng tôi nhớ tới mọi thứ, và tôi bắt đầu tự hỏi liệu đây có phải mình trong tương lai không. Cuộc gặp gỡ đầu tiên là vào 3 giờ sáng. Tôi đã hy vọng có thứ gì xuất hiện sớm hơn, kiếm tìm cơ hội đối đầu mong rằng sẽ phá vỡ được lời nguyền, nhưng không có kết quả. Tuy nhiên, tôi không đơn độc. Trong nhiều năm qua, tôi đã phát triển một khả năng gần như ngoại cảm để cảm nhận sự hiện diện siêu nhiên. Mặc dù trong thực tế, điều này chẳng đặc biệt lắm. Mọi người đều trải qua ít nhất một lần có cảm giác bị theo dõi. Tôi cố gắng tìm một khuôn mẫu cho mê cung hành lang. Thời gian không nhân nhượng với nơi này lắm, vì vậy quanh tôi tràn ngập dấu vết. Vết bẩn trên tường, đốm trắng vỡ vụn, vết nứt và ván sàn bị mất. Sau vài giờ quanh quẩn, tôi đã có thể phân biệt các hành lang, nhưng vẫn chưa tìm được quy luật ở cách chúng kết nối với nhau. Trong khi nghiên cứu, tôi cũng bật máy ghi âm khoảng nửa phút rồi tua lại. Tôi đã hy vọng nghe thấy ít nhất chút đỉnh. Tiếng thì thầm từ lũ xác sống, tiếng la hét từ những đứa trẻ mất tích, nhưng chỉ có sự im lặng. Cư dân nơi này đang đợi chờ một cái gì đó, và nó thật đáng sợ. Lần thứ 20 đi quanh, tôi nhận ra những vết xước còn mới trên tường. Dấu tích không đều, mà nếu không phải vì kích thước khổng lồ, tôi đã ngờ rằng chúng được tạo ra bằng móng tay. Vòng thứ 20 cũng là lúc tôi nghe tiếng cào, nhỏ đến nỗi tôi đã lờ đi, nhưng được thu lại rất rõ trong máy ghi âm. Thính giác căng ra, tôi nín thở lắng nghe sự hiện diện của thứ tiếng này từ phía sau, ở cuối hành lang. Tôi quay lại, bật sáng đèn pin lên, chẳng có gì. Nhưng âm thanh đang dần to hơn. Bất cứ thứ gì đang đuổi theo tôi quanh vòng lặp này cuối cùng cũng sắp bắt kịp. Một tấm ván sàn cách tôi 20 mét kêu lên, một lớp sơn trắng từ trần nhà rơi xuống. Nhịp tim ngày càng nhanh hơn. Tôi cảm thấy một cảm giác bỏng rát quen thuộc trong ruột gan. Hít thật sâu, tôi hét lên. Hãy cho ta thấy sự ngu độn chết tiệt của ngươi. Chẳng hiểu sao tôi lại nói vậy, thay vì vài điều khác mang tính hăm dọa hơn. Có lẽ nỗi sợ về đối thủ vô hình rất lâu trước đây đã quay lại với tôi. Dù gì thì nó cũng không hoạt động. Vậy nên, vừa nguyền rủa, tôi vừa rút chiếc máy ảnh ra và chụp nhanh một bức. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, đèn flash đã dọi vào một thứ gì đó, to lớn và nặng nề, nhưng thoáng chốc ấy quá nhanh để tôi chắc chắn với điều mình vừa thấy. Lấy bức ảnh ra, rồi vẩy thật mạnh, tôi nhìn vào nó nhờ ánh sáng của cây đèn pin. Ngay lúc đó, tôi phải nghiến chặt răng và hít thật sâu để kìm mình bật ra tiếng thét. Vong hồn trong ảnh là một người phụ nữ, chỉ có điều cô ta cao tới ít nhất 12 mét. Hầu hết bức ảnh bị choán bởi cái đầu đồ sộ. Bề ngang của nó to bằng cánh cửa, để lộ khoang họng đen hù và hàm răng giữa nát. Đôi mắt trắng dã mù giờ hướng thẳng vào tôi, lộ rõ vẻ đói khát. Đang chui qua đường hầm, với hai cánh tay mảnh khảnh, đang quấn quanh tấm thân xương sẩu của nó. Nhưng các vết xước trên tường, chúng giờ đã được hợp lý hóa. Toàn bộ cơ thể được bao phủ bởi những ngón tay không đều, xương sẩu, giúp lết về phía trước, tựa như một con sâu bướm đáng sợ. Chúng ở khắp mọi nơi, mọc từ vai, cẳng tay, cổ và cả chất nhầy xám ngoét, bẩn thỉu. Tôi có thể thấy một ngón tay nhỏ dưới mí mắt của cố đẩy tròng phải vào trong hốc mắt. Tấm ván sàn cách tôi 5 mét kêu cọt kẹt. Tôi quay lại và bắt đầu chạy, không ngưng nghỉ cho tới khi hết hơi. Tôi chỉ còn nửa chai nước và chưa hề chợp mắt suốt 24 tiếng. Tôi phải ngừng đày đọa bản thân, nghỉ ngơi chút ít. Tôi không nên đầu hàng, tôi làm được. Chỉ có điều, tấm ảnh của lũ trẻ đang dần thay đổi. Từng màng màu sắc cuộn xoắn lấy nhau, bị bao phủ dưới bóng tối. Khuôn mặt Thomas giờ quá mờ nhòe. Tôi không biết thứ gì gây ra chuyện này. Có lẽ là đã quá muộn rồi, nhưng vẫn còn hy vọng. Anh Sarah không bị hư hại. Nếu con bé kéo dài được lâu như vậy, nó là một chiến binh, giống như tôi. Sứ mệnh chưa tới hồi kết thúc. Tôi mệt rồi. Dừng tại đây thôi. Ngày 22 tháng 9, năm 2013, 19 giờ 00, tôi dàn xếp để được ngủ một chút vào ban ngày, nên giờ thấy khá hơn nhiều. Nhưng bóng tối lại ập xuống thêm lần nữa, và tôi nghe tiếng cào ở khắp mọi nơi. Do con quái vật kia làm, hay do tôi đã phát điên, cũng không chắc nữa. Tôi có cảm tưởng rằng sau khi mình ra khỏi cái nhà thương điên này, thì sẽ bị tống cổ luôn vào cái trại tâm thần khác. Anh lũ trẻ lại biến đổi thêm lần nữa. Bức hình Daisy hiểu nôm na là gần giống tranh quảng trường đen của Malevich, vì không còn thấy gì trong đó cả. Mặt Thomas nhòe nhoẹt đi. Tuy nhiên Sarah vẫn ổn.
Tôi có nên tin vào những sự thay đổi này không? Sau cùng thì, nơi này đã gây ra tất cả. 20 giờ 30 phút. Máy thu âm đã ghi lại được gì đó. Một lời thỉnh cầu cứu giúp rất khẽ khàng. Giọng phụ nữ, dù tôi không biết đó là ai hay tại sao tôi chẳng tự mình nghe thấy nó. Đáng nhẽ tôi phải đi tìm nguồn cơn âm thanh, nhưng khó có thể xác định chính xác qua máy thu. Thậm chí nó có thể là một cái bẫy, linh hồn giả giọng người khác, như hồi đó trong vùng đầm lầy của New Orleans. Tôi đã nghe thấy giọng nói rõ ràng hơn, ở đâu đó bên dưới. Được rồi, tin mới đây, có một cánh cửa kim loại khổng lồ dưới chân cầu thang. Tiếng cầu cứu phát ra từ phía sau cánh cửa, nhưng đồng thời cũng có cả âm thanh của nhạc cụ. Piano, organ, chắc hẳn có thứ gì đang cố thu hút tôi vào trong. Chết tiệt thật. Ngày 23 tháng 9 năm 2010, 17 giờ không, tôi tìm được Elliot rồi. Nó vẫn còn sống. Dù tôi ngờ rằng cậu nhỏ chẳng bao giờ trở lại bình thường được nữa. Nó quá kinh hãi và khiếp đảm bởi nơi này tới nỗi cứ dính kè kè bên cạnh tôi. Ít nhất tôi được biết rằng mình sẽ không để mất đứa bé ở đây. Số phận của Sarah và Peter vẫn chưa sáng tỏ. Thomas và Daisy cũng vậy, chà. Có vẻ những bức ảnh đã nói lên sự thật. Elliot và Daisy ở sau cánh cửa kim loại đó. Đó như kiểu một tầng hầm kỹ thuật, một mạng lưới đường hầm không thấy điểm dừng, cùng hàng loạt ống nước cũ kỹ, ồn ào chạy trên cao. Thứ nước rỉ ra từ các vết nứt, để lại hàng vệt máu trên tường, trên sàn nhà, và thứ âm nhạc ảm đạm quạnh hiu phát ra từ chính các ống nước. Thậm chí, nơi này trông còn quá siêu thực. Như thể tôi đang ở trong cơn ác mộng loạn óc của một bệnh nhân tâm thần phân liệt, vì đây là biểu hiện của chứng sợ không gian kín. Tôi đang đi sâu hơn vào sự điên rồ của chính mình, mà không phải vì những giọng nói thì tôi sẽ rời đi ngay lập tức. Tiếng thổn thức của Daisy đã khiến tôi đổi ý. Sau gần 2 ngày lang thang vô định ở nơi quái quỷ này, cuối cùng tôi cũng gần đạt được mục tiêu. Dù đó là lời cầu cứu, thì thanh âm cũng vừa được hồi sinh. Tôi chưa bao giờ thuộc kiểu người thích tiếp xúc xã hội, nhưng vào thời điểm đó, tôi khao khát tìm thấy chúng, không chỉ vì đó là nhiệm vụ của tôi, mà để trấn an bản thân rằng còn có những người khác trên thế giới này. Nhưng mặc dù con bé rõ ràng đang gặp nạn, tôi không thể lao đầu về phía trước. Nó vẫn có thể là một cái bẫy, và tôi thậm chí không biết phải đi đâu. Tiếng vang, hòa lẫn với âm thanh của đàn piano, thật khó để xác định được phương hướng chính xác. Tôi quyết định thử vận may của mình. Tôi đã bị lạc trong tòa nhà, càng ngày càng đi vào sâu. Trường hợp xấu nhất, tôi sẽ chết trong những đường hầm, nghe giai điệu đau khổ này thay vì sự im lặng ở hành lang phía trên. Rất nhanh sau đó, tôi nhận ra chết dưới này tồi tệ hơn rất nhiều. Bóng tối ở đây như thể đang sống, trực chờ sâu xé quanh tia sáng từ đèn pin. Có đôi lần tôi thấy vài hình dạng cố lảng tránh tầm nhìn của tôi, quá méo mó để gọi là người. Tiếng vang của nhiều giọng nói khác nhau khiến tôi lạc phương hướng, và các ống nước quá ồn ào làm tăng thêm sự lo lắng. Nhiều khi tôi phải quay lại và quét đèn pin quanh khoảng trống đằng sau vì có cảm giác sắp bị túm lại rồi kéo tới góc khuất. Tuyệt vọng, tôi hét vào bóng tối, trông mong có người nghe thấy. Nghĩ lại thì đó là một hành động ngu ngốc. Nếu tôi không làm vậy, có lẽ Daisy vẫn còn sống. Nhưng cũng có thể tôi sẽ chẳng tìm được Elliot và Daisy, bởi ngay lúc đó có tiếng trả lời thật rõ ràng đáp lại. Chúng cháu ở đây. Tôi lao đi, bảo chúng tiếp tục gọi lớn. Tiếng cậu bé nhuốm màu sợ hãi, nhưng ngập trong hy vọng và ngày càng to hơn. Tới khi ánh đèn chiếu được vào Elliot, người đang nắm tay dẫn đường cho Daisy, lòng tôi trộn lẫn giữa kinh hoàng và nhẹ nhõm. Nhẹ nhõm vì những đứa trẻ chưa chết vẫn còn cơ hội tìm thấy chúng. Kinh hoàng bởi mắt Daisy chảy máu giàn giụa, khiến khuôn mặt cô bé biến dạng thành một mảng hỗn độn ghê tởm. Xem xét thêm những vết sẹo thì có lẽ nó đã tự mình làm vậy. Tôi nắm chặt lấy Elliot, đặt tay lên ngực thằng bé. Tôi cần được trấn an, được chắc chắn rằng trước mặt mình là một con người, ấm nóng, trái tim vẫn còn nhịp đập. Nó không quan tâm hành động đó cho lắm, mà chỉ choàng tay qua vai tôi, ánh mắt đăm đăm trên gương mặt ngạc nhiên, như thể không tin điều này là thật. Chẳng phán xét thêm được. Tôi hỏi chúng rằng những người khác đang ở đâu. Ngay khi nghe được tiếng tôi, Daisy bắt đầu rít lên, la hét, quơ quạng khắp xung quanh để tìm Elliot. Tôi đặt tay cô bé vào người cậu bạn đồng hành. Dù đã quá hoảng loạn, Elliot vẫn trấn an bạn mình. Nhưng hóa ra nó đang cố làm con bé im lặng bằng mọi giá.
thậm chí nhét cả nắm tay vào họng Daisy. Rồi Elliot bấu lấy tôi, thứ gì đó đang truy đuổi chúng, giống như vong hồn tôi gặp hồi tối qua. Tiếng nhạc ngày càng dồn dập, khiến các đường ống rung bần bật. Elliot gắng gượng vượt qua tôi, trong khi cố kéo tay con bé Daisy mù lòa, ướt nhẹp nước mắt. Sau lưng chúng, một bóng người trần truồng đang khập khiễng tiến tới. Thoạt nhìn, thứ đó thật quá khổ. Nhưng hóa ra đó là một khối vô số các khuôn mặt bao trùm toàn bộ thân thể gấm guốc. Vài khuôn mặt nhỏ nhắn, không lớn hơn trẻ sơ sinh, trong khi những các khác chiếm nhiều diện tích hơn. Mặc dù tôi chỉ nhìn vào nó vài giây ngắn ngủi, có hai điều mãi mãi cháy bừng lên như ngọn lửa điêu tàn trong tâm trí tôi. Tất cả những thứ âm nhạc lệch lạc và lời than vãn tôi nghe được phát ra từ sinh vật này, cùng các khuôn miệng sẽ vĩnh viễn than khúc ca u hoài. Và một trong số đó là của Thomas. Chiến đấu với sự hiện thân theo nghĩa đen của chứng rối loạn nhận dạng phân ly này là không cần thiết. Tôi có rất ít cơ hội chiến thắng trên chính lãnh thổ của nó, với hai đứa bé hoàn toàn khiếp đảm bên cạnh. Lần thứ hai trong đời, tôi phải trốn chạy thử thách, mang theo lũ trẻ, tôi dẫn đường. Tôi không nhớ mình đến từ hướng nào, mà chỉ tập trung vào việc tìm kiếm. Các quy tắc của trại tâm thần hẳn cũng được áp dụng cho nơi địa ngục này. Đáng lẽ tôi nên biết các đường hầm cũng bị chiếm hữu, rằng chúng có ý thức tách biệt, muốn nuốt chửng kẻ lạc bước. Làm thế nào mà bọn trẻ còn sống sót được lâu như vậy? Có phải nơi này cố tình chờ đợi người đến tìm kiếm chúng? Có phải chính tôi đã an bài số phận khi gặp chúng? Tôi vẫn còn nhớ lực kéo bất ngờ lúc đó, kèm theo tiếng thét của Daisy. Đó là tiếng thét đầy đau đớn và tuyệt vọng của con người đã tránh né cái chết quá lâu, đến nỗi hy vọng sống sót được nhen nhóm từ thẳm sâu trong tâm hồn, rồi bỗng bị phá nát từ tận gốc rễ. Vội quay lại xem chuyện gì xảy ra, tôi thấy Daisy bị xé toạc và đẩy vào một trong những ống nước trên trần hầm. Elliot cố kéo con bé lại, suýt chút nữa đã chịu chung số phận với Daisy. Tôi đã kéo nó lại, đó là điều duy nhất tôi có thể làm. Lúc đó, tôi cố bắt lấy tay con bé, nhưng khoảnh khắc Elliot buông Daisy ra, nó biến mất như hạt bụi bị hút vào máy hút bụi. Tôi đã đánh mất một đứa trẻ. Elliot đứng chết lặng vì sốc, rồi tôi nhận ra tiếng nhạc đã ngừng lại. Giờ chúng tôi đang ở một mình. Để cho chắc chắn, tôi đảo mắt xung quanh các góc tối, đề phòng sinh vật đó vẫn đi theo. Cái cánh cửa sắt khỉ gió ở ngay đây. Như thể nó đã nhận được vật hiến tế và dành cho chúng tôi một đường thoái lui. Elliot vẫn đang hoang mang. Nó không thể trả lời bất cứ câu hỏi nào, cũng chẳng chịu uống lấy chút nước. Thật là tuyệt nếu dạo quanh nơi đây vào ban đêm với một sinh vật nhỏ nhoi mà nỗi sợ chất chứa đã đong đầy tới. Nỗi nó trở thành ngọn hải đăng sáng chói dẫn đường cho bọn quỷ dữ. Như thể mọi thứ chưa đủ tồi tệ, tôi chỉ còn cục pin cuối cùng để giữ đèn sáng. Nếu trong 24 giờ tới chúng tôi không thoát được ra khỏi đây, thì cũng đồng nghĩa với không bao giờ. Tôi phải tìm lối ra thôi. Một đứa còn hơn là chẳng có gì. Gửi tới bất cứ ai tìm thấy mấy dòng ghi chép này, tôi hy vọng rằng bạn không quá khốn. À không, quá là tồi tệ. Ngày 24 tháng 9 năm 2013, có vẻ Elliot đang dần hoàn hồn lại. Cậu bé giờ đã nhận ra tôi là ai và ngoan ngoãn trả lời các câu hỏi, dù cổ họng nó bỏng rát do mất nước tới nỗi hầu như không thể nói chuyện. Tôi gắng nói cho thằng bé biết nơi chúng tôi đang đứng và quy luật sinh tồn. Nó hiểu, ít nhất cũng tỏ ra cứng rắn hơn, mặc cho dáng vẻ nó giống hệt một đứa trẻ con tự mãn quá đà. Tôi không trách nó. Tất cả những điều từng được chứng kiến sẽ mãi mãi in hằn vết sẹo lên nó. Elliot nói với tôi cách cả lũ đã vào đây. Đúng như dự đoán, chúng nghĩ sẽ thật ngầu khi sở hữu vài bức ảnh của một nhà thương điên. Dĩ nhiên chúng đã không lường trước được những gì sẽ xảy ra, nhưng tôi vẫn trực trào mong muốn mắng mỏ thật thích đáng. Chúng đã nghĩ gì cơ chứ? Làm thế nào mà nơi tẩm lợm này lại trở nên ngầu vậy? Thành thật mà nói thì, bao nhiêu điều tồi tệ sẽ chẳng xảy ra nếu con người đơn giản là ngồi yên đấy, thay cho việc chạy lung tung gây chuyện chỉ vì nhàm chán. Tôi chắc mẩm Elliot đã học được một bài học, nên không khắt khe với nó nữa. Tôi không muốn nó suy sụp tới nỗi dụ toàn bộ cái trại tâm thần tới đây. Bản thân thằng bé đã là mục tiêu quá dễ dàng rồi. Bọn trẻ phải mất 2 tiếng mới nhận ra chúng đã đi lạc và thêm 2 tiếng nữa để chấp nhận điều đó. Chúng đã cố gắng tìm lối ra, nhưng nơi này không thoải mái lắm. Bị mắc kẹt trong một mê cung huyền bí,
Đối mặt với nỗi kinh hoàng mà Elliot thẳng thắn từ chối mô tả, chúng chỉ có thể phụ thuộc vào nhau. Mấy đứa bé hỗ trợ lẫn nhau, bản năng nâng đỡ chúng để không ngã khuỵu. Đó là điều duy nhất bảo vệ chúng khỏi nơi này. 5 chân một bàn. Chẳng có gì ngạc nhiên khi các cư dân ở đây muốn tách chúng ra. 5 đứa đã ở cạnh nhau 2 ngày. Trong thời gian đó, chúng đi vòng quanh các hành lang của nhà thương điên, cố gắng tìm lối ra, nhưng vô ích. Giống như tôi, tất cả đi theo vòng tròn, về cùng một nơi mà chúng đã ở cách đây nửa giờ hoặc một chỗ khác, nhưng vẫn giống hệt. Elliot nói chúng cũng nhìn thấy các vết xước xuất hiện vào ban đêm. Chúng hiểu mình đang vướng phải chuyện gì, nhưng vẫn phải cắn răng mà đi tiếp. Chúng đã làm tốt hơn tôi mong đợi. Nhằm duy trì nguồn sáng, chúng chỉ dùng duy nhất một đèn flash hòng tiết kiệm pin. Vào buổi tối, lũ trẻ luôn di chuyển, không chỉ để tránh các loại ma quỷ chưa chịu buông tha, mà còn giúp linh hồn khỏi bị chiếm giữ. Điều này có thể hiểu được, vì từng có nhiều người lính phải trải qua sự nhàm chán giữa các cuộc chiến, khi xung quanh họ không có gì ngoài bức tường chiến lũy màu nâu xám xỉn và những người đồng đội thầm lặng. Gạt đi mọi khó khăn hiện tại, tôi vẫn cảm thấy chán chường đến nhức nhối. Để chống lại tình trạng mất nước, chúng phải uống hơi ẩm, ép môi vào bức tường bẩn thỉu để hút lấy những giọt nước. Khi đi vòng quanh tòa nhà, chúng cố gắng ở gần nhau nhất có thể, nắm tay và hỏi nhau xem mọi người có còn ở đó không. Cách suy nghĩ sâu sắc như vậy thật tuyệt vời, cho thấy rằng chúng hiểu sự cần thiết của việc thận trọng hơn trong tình trạng khó khăn. Thật khó để tin rằng đây là những đứa trẻ ngu ngốc đã đi khám phá trại tâm thần bỏ hoang trong đêm. Chúng không đi vào một căn phòng nào cả. Có thể dễ dàng bị ngăn cách bởi cánh cửa đóng kín sau lưng, để người đầu tiên hoặc cuối cùng ở lại đơn độc, hoảng sợ và đối mặt với thứ dị hình sẽ không bao giờ bỏ lỡ cơ hội béo bở như vậy. Chúng chỉ ngủ vào ban ngày, thay phiên nhau canh gác để những người khác được an tâm nghỉ ngơi. Nhưng rồi các cách phòng ngừa, các kế hoạch đều vỡ lở. Elliot nói rằng Daisy đã mất đi đôi mắt trong lúc canh chừng. Ca gác thường kéo dài 1 giờ mỗi lần, để người nhận trọng trách không quá mệt mỏi. Chúng thức tới hơn 20 tiếng mỗi ngày. Chúng ngủ với đôi mắt nhắm hờ cảnh giác, nên thức dậy ngay khi nghe tiếng thút thít của Daisy. Cô bé ngồi trên sàn, hướng về phía hành lang. 2 đôi bàn tay giơ lên phía trước như một cử chỉ đầu hàng. Không ai nghe thấy gì. Thứ đã lấy đi đôi mắt con bé hành động quá nhẹ nhàng, không có bất kỳ sự phản kháng nào, và trong khi 4 người bạn của nó nằm gần đó, hoàn toàn không phòng bị và mù mờ về số phận của chúng. Dấu hiệu duy nhất cho thấy sự hiện diện của thứ đó là 2 dấu chân trẻ con nhuốm đầy máu chảy qua kẽ tay Daisy. Lũ trẻ không bỏ rơi Daisy, nhưng sự kiện này khiến chúng cảnh giác hơn, đồng nghĩa với việc chúng đã bị chú ý. Mặc dù vẫn an ủi, động viên lẫn nhau, chúng bắt đầu nghe và nhìn thấy mọi thứ thường xuyên hơn. Tiếng thì thầm nhỏ phát ra từ giữa nhóm, thoáng thấy ai đó nhìn trộm từ phía sau góc, bước chân nặng nề phát ra từ tầng trên. Những chi tiết nhỏ, hoàn mỹ, như nghệ thuật, dần làm chúng lo lắng và phá vỡ rào chắn tâm lý của chúng, mở ra con đường bằng phẳng cho những thứ không còn mong gì hơn thế. Chúng tách nhau ra vào 2 đêm trước khi các bức ảnh bị biến dạng, nên tôi đoán Elliot thực sự may mắn khi được tìm thấy. Không có người lớn bên cạnh, nó sẽ sớm bị kết liễu. Thằng bé bảo tất cả là lỗi của Thomas. Thomas nghe thấy tiếng nhạc trước nhất. Lúc đầu, chúng đều phủ nhận việc nghe thấy bất cứ điều gì, nhưng Thomas cứ khăng khăng, mặc dù điều duy nhất phá vỡ sự im lặng là giọng nói thô lỗ. Ô mồm của nó. Chúng không nói bất cứ điều gì, nhưng đều có chung một suy nghĩ. Thomas đã phát điên. Đó là lý do khiến lũ trẻ sợ hãi hơn cả khi nghe thấy tiếng nhạc, một âm điệu không đồng đều của đàn piano truyền qua đường ống máng. Tất cả đều nghĩ rằng chúng cũng đang phát điên, hoặc sự điên rồ của Thomas đã nhập vào những bức tường bao quanh chúng và nảy nở như hạt giống rơi xuống vùng đất màu mỡ. Ai mà biết, âm điệu được khuếch tán ngày càng to, thật khó để xem nó phát ra từ đâu. Tôi có thể tưởng tượng chúng cảm thấy thế nào. Giống như những người lính Macedonia trong rừng rậm Ấn Độ, những người đã nghe thấy tiếng trống gióng của kẻ thù, nhưng lại không thể thấy một linh hồn mục ruỗng. Chỉ có bức tường xanh bao quanh chúng, chỉ có bóng tối cận kề và mê cung làm từ xi măng cũ kỹ, loang lổ. Daisy đã hét bằng một âm vực vượt quá giới hạn con người.
Đường ống va đập mạnh tới nỗi các bức tường bị rung chuyển, bụi rũ xuống mù mịt. Ván sàn biến dạng rồi cọt kẹt ầm ĩ. Vài gương mặt đầu tiên bước ra khỏi bóng tối cuối hành lang, hát với cái miệng mở to. Đó là ký ức mạch lạc cuối cùng của Elliot trước khi gặp tôi. Nó chỉ nhớ vài thứ nhỏ nhặt như thể trí nhớ đã bị tách rời ra. Bằng cách thần kỳ nào đó, Daisy nắm được tay Elliot trước khi thằng nhỏ chạy mất. Trái, phải, lên, xuống lẫn lộn trong khi từng tế bào não của nó ngập tràn thanh âm của bản nhạc. Còn Thomas hòa vào cái khối nhiều đầu với đôi tay tự nguyện dang rộng. 18 giờ tôi đã tìm thấy Sarah và Peter. Cả hai đều gầy, xanh xao như bóng ma, nhưng đều sống và tỉnh táo. Chúng đều run như lá trước gió, nhưng trong khi Peter tổn thương thị giác, Sarah chỉ bị suy dinh dưỡng. Chúng hẳn đã sụt đến hàng chục cân, Peter cạn kiệt giống một cái xác tàu đắm, còn Sarah dường như vẫn ổn. Tôi chưa bao giờ thấy ai có ý chí mạnh mẽ như vậy. Cơ thể yếu đuối của Sarah tựa như trực chờ gãy đôi bất cứ lúc nào, từ bất kỳ chuyển động nào, nhưng đồng thời một sức mạnh vô hình nào đó giữ lấy con bé. Nó đã đạt tới giới hạn chịu đựng, nhưng tôi không nghi ngờ rằng Sarah sẽ tự thuyết phục bản thân và tiếp tục di chuyển, miễn là nó cần phải ra khỏi nơi đáng lên án này. Cánh tay gầy gò, bẩn thỉu của con bé dày đặc vết bầm tím, chảy xước và, theo tình trạng của Peter, tôi có thể giả định một cách chắc chắn rằng có nhiều cuộc chạm trán khác sau khi chúng tách khỏi nhóm. Con bé chưa bị suy nhược bởi các trải nghiệm, mà chỉ cứng cáp lại, sắc bén hơn để sẵn sàng đương đầu với thử thách tiếp theo. Nó là hiện thân của lưỡi gươm phù tang tinh xảo đã được tôi luyện hàng ngàn lần để mang lại độ bền siêu nhiên. Khả năng vượt xa một người đàn ông trưởng thành, thậm chí tôi còn thấy an toàn hơn khi được ở cạnh Sarah. Rốt cuộc, chúng tôi đã có hai chiến binh. Rõ ràng việc Peter còn sống chỉ nhờ vào nỗ lực của con bé, nhưng tất cả chúng tôi đều đã đạt tới giới hạn. Tôi chưa ăn uống gì trong 3 ngày, và bọn trẻ thì còn lâu hơn thế. Trời sắp tối nên tôi phải nhanh chóng viết ra tất cả. Những ghi chú này phải được đưa ra khỏi thế giới ngoài kia, cảnh tỉnh những người khác. Đừng đi vào đây. Chúng tôi không còn nguồn sáng, vậy nên đây có thể là đêm cuối cùng. Nhưng cùng với Sarah, tôi hy vọng tất cả đều có thể vượt qua. Xem xét qua các vết thương của con bé, hẳn nó đã chiến đấu với lũ quỷ ít nhất một lần. Vì vậy tôi chỉ giải thích những điều cơ bản cho nó rồi tiếp tục đi. Chúng tôi sẽ ra khỏi đây tối nay hoặc ở lại mãi mãi. Tôi nghĩ mình biết phải làm gì rồi. Ngày 10 tháng 10 năm 2016, xin chào mọi người. Tôi phải nói rằng bạn có gu giải trí rất đặc biệt nếu bạn thích những gì đã xảy ra cho đến nay. Nhưng tôi không ngạc nhiên, những người như bạn chiếm 90% lượng khách hàng của tôi, những người tìm kiếm cảm giác mạnh, cho rằng cuộc sống bình thường và hợp lý của họ quá nhàm chán, và rằng phía sau bức màn có một cái gì đó kỳ diệu, một cuộc phiêu lưu đang chờ xảy ra, với một kịch bản hợp lý và kết thúc hạnh phúc để bạn có thể kể chuyện cho người khác vào một buổi chiều thu lạnh. Một câu chuyện dân gian mà bạn sẽ chia sẻ với mọi người trên No Sleep và trở nên nổi tiếng. Mọi người sẽ gửi tin nhắn riêng cho bạn. Họ sẽ đề cập đến câu chuyện của bạn trong các cuộc trò chuyện với bạn bè hoặc với những người lạ trên Internet, và trải nghiệm u ám của bạn sẽ sinh ra một truyền thuyết đô thị mới, vĩnh viễn ghi nhớ di sản của bạn lên một tầng vị trí cao. Nhưng câu chuyện này không phải là một trong những câu chuyện như vậy. Đây là câu chuyện về hai thiếu niên không bao giờ trở về nhà với bố mẹ sau khi cố gắng trốn khỏi bệnh viện ma ám, và cách 3 người bạn của họ bị ám ảnh bởi sự kiện này. Đây là một câu chuyện nhằm khiến bạn suy nghĩ về những gì bạn thực sự muốn, suy nghĩ về hậu quả của những mong muốn của bạn. Một số trong số bạn muốn xem những bức ảnh của các hồn ma hoặc biết bệnh viện này đặt ở đâu, ngay cả sau khi tôi đã mô tả những gì đã xảy ra với toàn bộ nhóm thiếu niên mạo hiểm đến đó. Lưu ý rằng, tôi hoàn toàn không nghi ngờ rằng một số trong số bạn sẽ vẫn cố tìm kiếm nơi đó. Có lẽ thậm chí sẽ khám phá nó một mình. Tôi là một người thực tế, vì vậy tôi không nghi ngờ rằng thông điệp của tôi sẽ không đến tất cả mọi người. Ngay cả lúc này, khi bạn có thể đang cố gắng thuyết phục bản thân rằng câu chuyện này là thật. Chỉ để tăng thêm yếu tố kinh dị của nó, vẫn có một giọng nói nhỏ trong đầu bạn thì thầm. Không có hồn ma, chỉ là anh ta đang trêu đùa bạn thôi. Nơi đó là ở đâu? Làm gì có nơi nào để chứng minh? Và lần sau khi có ai đó mời bạn đi dạo qua một tòa nhà bỏ hoang với một nhóm bạn,
Bạn chỉ đơn giản đồng ý mà không suy nghĩ thêm về những cảnh báo của tôi. Thôi thì, cái chết của bạn, tôi sẽ không đến cứu bạn, vì sau đêm đó, tôi rời đi. Khi ánh sáng dần tắt, tâm trí tôi rối ren vì phải đối mặt với tình huống của chúng tôi. Dĩ nhiên, có 4 người. Tôi, Elliot, Peter và Sarah. Điều này tăng cơ hội sống sót của chúng tôi lên. Nhưng mặt khác, các chàng trai đã bị phá hủy tinh thần, và tất cả chúng tôi đều đói, mệt mỏi và mất nước, kể cả tôi và Sarah. Hơn nữa, chúng tôi không có bất kỳ nguồn sáng nào. Điện thoại thông minh của họ đã hết pin, và pin đèn pin cuối cùng của tôi đã chết. Và ngay cả khi chúng tôi có thể somehow sống sót qua đêm đó, chúng tôi vẫn không biết làm thế nào để rời khỏi bệnh viện tâm thần ma ám này một cách an toàn. Tôi cố gắng giải thích cho các em nhỏ rằng họ đã luôn ở bên cạnh tôi bất kể điều gì xảy ra, và cố gắng giới thiệu cho họ về những linh hồn đó là gì và cách chống lại chúng. Tôi mệt mỏi đến mức chỉ có thể nói chuyện ngắn gọn. Và cơn đau nhói trong họng cùng vị kim loại trên nướu răng tôi cho thấy tôi không nên vượt quá giới hạn. Nhưng nhìn vào những thiếu niên bất lực trước mặt tôi không thể không cố gắng khích lệ họ, để nói với họ rằng họ có thể làm được điều đó. Lúc đó, tôi là một mẫu tượng duy nhất quan trọng đối với họ. Vì vậy, tôi phải cố gắng hết sức để họ hiểu rằng nếu tôi có thể cứng cỏi, thì họ cũng có thể. Các chàng trai chỉ gật đầu mà không có sự hăng hái. Ý nghĩ về việc lại phải đi vào đêm tối khiến họ sợ hãi. Như thể họ đã được cho biết rằng họ sẽ bị xử tử lúc nửa đêm, và họ không có bất kỳ sự cứng cỏi tinh thần nào để che giấu sự thật đó. Sarah, ngược lại, đã tiếp thu mọi lời tôi nói. Bản năng, cô ấy biết rằng nếu cô ấy muốn sống sót thì phải làm theo lời tôi nói, và đó là cách tốt nhất. Dù cho cô ấy cũng chịu đựng nhiều căng thẳng và sợ hãi như các chàng trai, cô ấy ít nhất cũng có can đảm để chuẩn bị tinh thần đối mặt với tất cả. Trong khi các chàng trai thì đang bên bờ vực của một cơn hoảng loạn chỉ từ việc nghĩ về điều đó. Khi màn đêm buông xuống, tôi và 3 thiếu niên cố gắng để lại gần nhau. Mặc dù nói là gần nhau là một sự diễn tả quá nhẹ nhàng. Chúng tôi thực sự đang dí sát vào nhau, chạm vai và bị vấp ngã lẫn nhau. Chúng tôi không có nguồn sáng, vì vậy chúng tôi phải di chuyển rất chậm, cố gắng nhìn thấy bất cứ điều gì trong bóng tối trước mặt chúng tôi. Mỗi bước đi mới, mỗi sự di chuyển lung lay của chân là một bước nhảy mạo hiểm khi chúng tôi đang dùng hết các giác quan để phát hiện ra một âm thanh, một sự di chuyển, hay thậm chí là một rung chuyển của những tấm ván sàn. Elliot đang chăm chú nhìn xem có gì phía sau chúng tôi. Chúng tôi đặt toàn bộ niềm tin vào khả năng của anh ấy để phát hiện ra một điều gì đó và cảnh báo chúng tôi, như anh ấy đã đặt toàn bộ niềm tin vào chúng tôi. Anh ấy đi lui suốt khoảng thời gian vừa qua, và tôi có thể cảm nhận được bàn tay mỏng manh run rẩy của anh ấy nắm chặt vào dây lưng của tôi. Bên cạnh tôi, Sarah đang nắm lấy tay anh ấy, và ngay cả trong bóng tối, tôi có thể nhìn thấy vân tay trắng của cô ấy khi cô ấy nắm chặt anh ấy trong lòng bàn tay. Chúng tôi không có hướng đi cụ thể hay một nơi để đến. Chúng tôi chỉ có thể tiếp tục di chuyển để tránh bị vây quanh. Ngay cả với tầm nhìn giới hạn chỉ trong vài mét, tôi vẫn có thể nhìn thấy những sự di chuyển ở đâu đó. Dựa vào những tiếng thở dài của các thiếu niên, họ cũng có thể thấy cùng một điều. Tôi đã mắc một sai lầm nghiêm trọng khi quay lưng lại với bóng tối, và cái gì đó ngay lập tức tận dụng thời cơ đó. Tôi bị bất ngờ bởi điều đó, và nếu tôi nói rằng tôi không cảm thấy sự sợ hãi, thì tôi đã nói dối. Đó là một cảm giác lạ, như là những dây nóng leo lên chân tôi và vào bụng tôi. Nhưng chính vì sợ hãi đó mà tôi phản ứng gần như tức thì. Chiến đấu hoặc chạy trốn, hãy nhớ đấy, và đứng bên cạnh 3 thân thể tôi không có nhiều chỗ để chạy trốn. Tôi vung tay ra với cái gì đang tiến tới, phát ra một tiếng giống tịt, nhưng ngay lúc tôi nhìn vào hành lang thì không có gì. Dù cho cái gì đó, nó biến mất cũng nhanh chóng như nó xuất hiện. Các em bé kêu lên cùng một lúc trong nỗi kinh hoàng, và tôi chỉ ra cho họ biểu hiện im lặng. Giữ lại bên nhau. Đó là tất cả những gì tôi nói, dù tôi nghi ngờ rằng điều đó có cần thiết không. Họ đã thấy với đôi mắt của họ những gì có thể xảy ra nếu họ không cẩn thận. Đồng thời, tôi biết rằng, cho dù họ có cẩn thận hay không, đó cũng là chuyện đã xong. Những linh hồn đang thử thách chúng ta một cách rất quyết liệt, và chỉ là vấn đề thời gian khi chúng sẽ khởi động cuộc tấn công của chúng. Tuy nhiên, tôi từ chối chết mà không chống lại.
nhưng tôi phải nhìn rõ những gì tôi đang làm. Đó là khi tôi nhớ ra, tôi vẫn còn chiếc máy ảnh của mình. Pin của nó, mặc dù không thể sử dụng cho đèn pin, nhưng vẫn phải còn vài phần công dụng. Tất nhiên, đèn flash của nó chỉ sáng lên hành lang chỉ trong một khoảnh khắc, nhưng điều đó cũng hơn là không có gì cả. Tôi rút nó ra khỏi ba lô và hít một hơi thật sâu, nhấn nút. Tôi không có bất kỳ bức ảnh nào từ thời điểm đó, nhưng tôi vẫn mang cả những chi tiết nhỏ nhất về những gì tôi đã thấy đó, ngay cả sau 3 năm điều trị phục hồi. Hành lang đó sẽ mãi mãi được thắp sáng trong mắt tôi, và càng viết về nó, tôi càng thấy nó hiện ra trước mắt, với cái miệng vô tận của nó mở rộng nhìn chằm chằm vào tôi. Họ ở khắp mọi nơi, thực sự là khắp mọi nơi. Những bệnh nhân, một số trong số họ ngồi trên sàn, ôm đầu gối của họ. Một số tựa vào tường và một vài bò về phía chúng tôi treo lơ lửng từ trần nhà. Luật vật lý không quan tâm đến họ nhiều. Một vài trong số họ cẩn thận nhìn ra từ các phòng bệnh nhân, như thể bóng tối không đủ che giấu chúng. Và chúng khiến tôi nhận ra rằng chúng không chỉ ở xung quanh chúng ta trong hành lang, mà còn ở phía sau những bức tường của nó. Và ai biết có bao nhiêu người trong số họ ở đó. Nhưng tôi biết rằng tất cả đều đã theo dõi chúng tôi. Nhưng tất cả họ, tất cả đều đang nhìn chằm chằm vào chúng tôi với đôi mắt trống rỗng. Không có sự tò mò hay thù hằn, chỉ có một sự yêu cầu không nói ra. Họ ở khắp mọi nơi. Họ ở trước mặt chúng ta và phía sau chúng ta và trên chúng ta và xa hơn những bức tường bao quanh chúng ta. Điều đầu tiên tôi làm là quay lại và ôm chặt 3 đứa trẻ trong một vòng tay một cách dữ dội. Điều cuối cùng tôi cần là để họ hoảng sợ và chạy đi vào không gian không có gì. Chắc chắn là chúng tôi bị vặn vẹo, nhưng chúng tôi vẫn còn sống và chúng tôi biết mình bị vặn vẹo thế nào. Điều đó là cái mà tôi vẫn có thể làm việc với. Chạy vào nơi mình chưa biết, hét lên sẽ làm họ chết. Tôi có thể nhìn thấy trong ánh mắt của họ rằng họ muốn phá vỡ mọi thứ và chạy trốn, chạy đến một nơi nào đó, rằng họ không thấy ý nghĩa để cố gắng tuân theo các quy tắc nữa. Có lẽ họ cũng muốn kết thúc tất cả bằng bất kỳ cách nào, ngay cả thông qua sự giải phóng ngọt ngào của cái chết. Có lẽ đó là lý do tại sao Daisy đã che đôi mắt của mình. Cô ấy không muốn đối mặt với nỗi kinh hoàng đang tiến lại gần cô ấy. Một cái nháy sáng nữa, Daisy. Sự hiến dâng bằng máu. Những đường hầm địa ngục. Các cặp mắt ngập tràn khao khát vây quanh chúng tôi. Đó là cách tôi và Elliot đã thoát ra khỏi những con đường đáng chết đó. Những con quái vật đã nắm giữ Daisy, người đã từng hiến dâng mình cho họ từng mảnh. Họ đã có được những gì họ muốn, một tâm trí trẻ đã sụp đổ dưới sức ép của sự điên cuồng mà cai trị ở đây. Đó là lý do tại sao chúng tôi được phép rời đi. Chúng tôi đã phải trả giá bằng máu của chính bản thân mình. Tôi không thể yêu cầu bất kỳ ai trong số các em ở lại chỗ của tôi. Huyền bí là một phần của thế giới của tôi, không phải của họ, và thật phù hợp khi tôi sẽ ở lại đây. Nhưng tôi phải truyền đi thông điệp trước. Rút ra nhật ký của tôi từ ba lô, tôi đưa nó cho Sarah cùng với dấu hiệu lặng lẽ. Dẫn họ ra ngoài, tôi thì thầm, và sau đó nhẹ nhàng đẩy họ đi xa. Các cậu bé nhìn tôi với ánh mắt tuyệt vọng. Họ có lẽ nghĩ rằng tôi đang bỏ rơi họ, và chỉ có Sarah đang quan sát tôi với ánh mắt lạ lùng và tò mò. Cô ấy đủ thông minh để hiểu rằng tôi sẽ không bỏ rơi họ sau tất cả những gì tôi đã trải qua để đến với họ, nhưng cô ấy cũng không thể hiểu được động cơ của tôi. Quay lại, tôi mở rộng cánh tay và đi thẳng vào tường ma quỷ. Tôi nghĩ có lẽ sẽ có chút bình yên trong sự hy sinh của tôi, nhưng tôi đã sai. Trong một khoảnh khắc tôi nhận ra rằng tôi bước vào một thế giới của đau khổ và khổ đau. Đau khổ vượt ra ngoài thể xác. Bây giờ tôi biết họ khao khát điều gì nhiều như vậy. Sự kết thúc. Nơi đó, bệnh viện tâm thần, là sự hiện thân của sự đau khổ và sự điên cuồng của họ. Và khi họ chết, sự mong muốn duy nhất của họ là chia sẻ nó, để cho ai đó biết được cảm giác như thế nào khi là họ. Và khi họ có được tôi, họ muốn đảm bảo rằng tôi sẽ là một khán giả tốt. Cảm giác như tôi đang bị kéo qua bản chất của họ, bên trong họ, qua mỗi nếp gấp não thối rữa. Nó ồn ào đến nỗi nghe được, cảm nhận nhiều thứ cùng lúc, và nếu tôi có thể, tôi sẽ kết thúc nó bất cứ lúc nào, nhưng tôi không biết thân thể của tôi đang ở đâu nữa. Tôi có cảm giác rằng tâm trí của tôi dần dần bị xóa sạch bởi dòng chảy bạo lực này của điên loạn. Toàn bộ sự tồn tại của tôi đang bị giảm cấp thành một cơn ác mộng sống. Và tôi biết rằng nó sẽ không bao giờ kết thúc.
Vậy bạn có thể đang tự hỏi làm sao tôi lại viết những điều này vào lúc này? Làm sao tôi thoát ra được? Thì, đó là Sarah. Tôi biết rằng cô ấy mạnh mẽ, và tôi có thể tin cậy vào cô ấy để tìm đường ra, nhưng tôi chẳng bao giờ có thể tưởng tượng được những gì sẽ xảy ra sau đó. Khi cô ấy trở về nhà, yếu đuối và u ám, chỉ đứng vững với cả may mắn, cô ấy đã gặp bố mẹ bất ngờ và ngay lập tức gọi cảnh sát và xe cấp cứu, sau đó đưa cô ấy đến bệnh viện gần đó. Sarah không nói với họ bất cứ điều gì, thậm chí là một từ về nơi cô đã đi và những gì cô đã trải qua. Không có ai sẽ tin cô ấy đâu. Cô không trả lời các câu hỏi của cảnh sát về số phận của Thomas và Daisy. Cô không nói với bác sĩ liệu cô có đau đớn không, và cô cũng không đề cập đến tôi với bố mẹ cô, những người đã thuê tôi. Cô ấy không làm điều đó cả. Và vào đêm tiếp theo, cô bí mật rời khỏi bệnh viện và trở lại bệnh viện tâm thần, hoàn toàn một mình. Tôi không biết cô ấy làm điều đó như thế nào, nhưng vào lúc bình minh, cô ấy đã dẫn tôi ra khỏi đó, nắm lấy tay tôi. Đến lúc đó, tôi đã không còn khả năng tinh thần hay sức khỏe. Tôi đã mất 14 kg, và tóc tôi đã hoàn toàn bạc đi. Mất hơn 1 năm để tôi bắt đầu nói chuyện lại. Và nếu không có Sarah, có lẽ tôi sẽ make ring for me. Sau đó cô ấy nói với tôi rằng, nếu cô ấy không làm điều đó vào đêm tiếp theo, thì có lẽ cô ấy sẽ không bao giờ có đủ dũng khí để trở lại bệnh viện tâm thần. Cô ấy sẽ chỉ chôn vùi phần đời đó vào ký ức của mình. Phải làm điều đó khi trải nghiệm vẫn còn mới mẻ. Khi cô ấy vẫn cảm thấy biết ơn với người lạ vô danh đã liều mạng cứu cô và bạn bè của cô. Bây giờ cô ấy hiếm khi rời xa tôi. Cô ấy thường xuyên đến thăm tôi trong quá trình phục hồi chức năng, và cô ấy còn đến thăm tôi nhiều hơn sau đó. Nửa năm trước cô ấy đã chuyển đến sống chung, mặc dù bố mẹ cô ấy phản đối. Ngược lại, tôi không quan tâm. Cô ấy thường hỏi tôi về những kinh nghiệm trước đây của tôi làm nhà điều tra siêu nhiên, như cách cô ấy thường gọi tôi, và tôi không biết kể như thế nào cho cô ấy nghe. Cô ấy nghĩ đến việc trở thành một nhà điều tra như vậy, và mặc dù tôi nói với cô ấy ngừng đùa về điều đó, tôi không thể không nghĩ rằng cô ấy là vật liệu loại cao cấp, đặc biệt là với cái miệng vô duyên của cô ấy. Chúng tôi không bao giờ nhắc đến hoặc gọi lại những hoàn cảnh mà chúng tôi gặp nhau. Điều đó quá khó khăn đối với chúng tôi cả hai, mặc dù gần đây Sarah lại bắt đầu đề cập đến nó nhiều hơn, mặc dù tôi phản đối. Là cô ấy đã giữ nhật ký của tôi suốt thời gian này, và là ý tưởng của cô ấy rằng tôi nên đối mặt với những nỗi sợ cũ và kể lại cho thế giới biết. Có lẽ đó là ý tưởng tốt. Sarah nói rằng đôi khi tôi rên rỉ trong đêm. Vì vậy, có lẽ tôi nên thực sự làm người đàn ông và đối mặt với vấn đề của mình như trong những ngày xưa, một cách thẳng thắn. Tôi vẫn thấy những gì những sinh vật đó đã cho tôi thấy. Tôi vẫn đôi khi cảm thấy cảm giác nôn nao của sự tuyệt vọng. Nhưng từng chút một tâm trí của tôi bắt đầu lành lại. Và tôi có thể tự hào nói rằng mỗi sáng thì con dao trong tay tôi vẫn ổn định. Sáng nay tôi tìm thấy anh ấy đã chết. Có vẻ như anh ta đã tự cắt cổ mình. Tôi nghĩ rằng anh ta muốn tôi tải lên những ghi chú cuối cùng của anh ta. Ý tên, Sarah.